Papua, vùng đất xa xôi và hoang dã, hàng ngàn năm không được thế giới văn minh biết tới. Trong quá trình tồn tại của mình, các bộ lạc ở đây đã tự tìm ra những phương pháp nấu nướng độc đáo từ những sản phẩm có sẵn mà thiên nhiên mang lại cho họ. Trong phần này, chúng ta sẽ đi tìm hiểu một phương pháp chế biến thức ăn cực kỳ độc đáo chỉ có ở bộ lạc nơi đây, và cùng thưởng thức một vài món ăn tiêu biểu của các bộ lạc ở thung lũng Ba Liem này. Và tiếp tục hành trình của mình ở thung lũng Ba Liem, ở cái vùng đất của người Papua này. Bây giờ mình sẽ mời các bạn đi tìm hiểu xem là người ở bộ lạc này, người ta nấu nướng, người ta ăn uống như thế nào, và cùng thưởng thức một vài món đặc trưng của người bản địa ở đây. Các bạn thấy trên đầu mình là một cái mũ đặc trưng của người thổ dân ở đây, của người bộ lạc này. Cái mũ này làm bằng lông gà, trông được bện rất là đẹp. Không ai biết chính xác từ khi nào người dân các bộ lạc ở đây bắt đầu trồng khoai lang, song nó đã trở thành một loại thức ăn chủ đạo ở nơi đây. Bây giờ chúng ta đang theo một vài người đàn ông để vào rừng. Rừng nằm rất cao trên đồi này, để xem họ lấy một số loại quả về để nấu nướng. Ở đây chúng ta đang thấy một loại quả rất đặc trưng mà có khi chỉ có ở vùng Papua này. Quả này tên là Bumera tiếng địa phương, còn đâu tiếng Anh là quả tên là quả đỏ. Bên ngoài nó có gai trông giống y quả mít, mà trông khá là đẹp, dài và đẹp. Hai cây này trông cũng rất nhiều gai góc, trông giống một dạng cái dứa. Rất nhiều quả, đằng kia rất nhiều quả. Trong ruột rất là thú vị. Bên ngoài thì đầy gai góc rất là đẹp, màu đỏ, đỏ tươi. Còn đây là bên trong thì rất là rắn, như một loại su hào, vỏ như su hào. Cái quả này có bề ngoài trông rất là đẹp, rất là bắt mắt. Và sau khi họ lấy hết ruột ra ấy, thì là họ sẽ nấu cho nó nhừ ra, sau đó rồi ép thành nước, sau rồi ăn cái nước đó. Và cái nước của cái quả này nó xuất phát từ những cái gai đây, những gai như này. Ở đây nấu nướng là công việc của phụ nữ, và bây giờ chúng ta sẽ vào bếp với những người phụ nữ ở đây để tìm hiểu một kỹ thuật nấu nướng rất là độc đáo mà có lẽ chỉ có ở các bộ lạc ở đây.
Trong mỗi gian bếp, người ta sẽ khoét một cái chỗ trũng ở giữa bếp để làm bếp đun nấu. Sau đó họ sẽ lấp đầy cái chỗ trũng này bằng những hòn đá, rồi chất củi lên những hòn đá này. Tiếp theo họ sẽ châm lửa cho những thanh củi này cháy lên nhằm mục đích nung nóng những hòn đá ở dưới. Do đó kỹ thuật nấu này cũng được gọi là kỹ thuật nấu nung đá. Nhờ đó họ sẽ có một cái bếp để làm chín thức ăn của mình. Chưa hết, sau đó họ còn trải tiếp một lớp đá lên đống củi. Khi lửa đã đủ lớn để làm cho đống củi này cháy, thì cả hai tầng đá sẽ được nung nóng một cách đồng thời. Một cách nấu khá thú vị nhưng có vẻ cũng khá là vất vả. Các bạn thấy khói khăn mùi mịt đấy. Rất nhiều khói. Nước mắt nước mũi giàn rũa ra rồi. Đây là một kỹ thuật nấu nướng rất đặc biệt và có thể là chỉ có ở bộ lạc của người Papua ở đây. Tiếp đến họ sẽ cho một lớp cỏ khô lên để cho đống củi này dễ bắt lửa hơn và đá được nung nóng nhanh hơn. Khi bếp đã nghi ngút khói, tất cả mọi người đều không chịu được và phải chạy ra ngoài, đóng cửa lại để cho bếp tự cháy. Sau khi trồng thêm một lớp đá nữa, họ lại trồng tiếp một lớp cỏ lên. Bây giờ chúng ta sẽ theo chân những người phụ nữ này xuống núi một chút để làm công việc thứ hai, làm cái bước thứ hai. Và bước tiếp theo những người phụ nữ này phải đi lấy cỏ tươi về để phủ một lớp lên cái đá vừa được nung nóng đó. Sau đó họ sẽ cho khoai lang lên để bắt đầu nấu. Để nấu được một bữa ăn đúng là không đơn giản chút nào cả, mặc dù đó chỉ là nấu vài củ khoai lang thôi. Đây là những cái bó cỏ mà những người phụ nữ bây giờ phải lấy về để tiếp tục cái công đoạn nấu khoai lang. Lửa vẫn cháy và đá vẫn đang được nung. Và việc nung đá bằng kỹ thuật này sẽ kéo dài khoảng hơn 1 tiếng đồng hồ. Và sau khi đá được nung đỏ lên thì bắt đầu người ta mới tiến hành cái việc nấu nướng. Các bạn có biết bên trong này là cái gì không? Là lá và khoai lang. Đây là tất cả các loại rau mà họ vừa đi lấy về để chuẩn bị nấu nướng. Còn có bắp cải, nhiều các loại rau khác nhau mình cũng chưa xác định được là rau gì. Lá bắp cải và bắp cải, có thể là lá su hào. Và đương nhiên trong này có rất nhiều khoai lang và khoai môn nữa. Củi dùng để nung cái đá đó, sau khi đã dùng xong thì họ mang ra ngoài để có thể dùng cho lần sau. Củi sau khi đã được mang hết ra thì bây giờ là khói đã hết rồi, không phải chảy nước mắt nước mũi nữa. Và như chúng ta có thể quan sát được thì kỹ thuật nấu rau ở đây chủ yếu bằng cách
trồng rau, rồi các lớp đá đã được nung nóng xen kẽ vào nhau thành nhiều tầng. Tương tự đối với khoai lang, ban đầu họ sẽ trải một lớp lá chuối đã được nhúng nước lên những hòn đá đã được nung nóng. Sau đó họ sẽ phủ một lớp cỏ vừa đi nhặt về lên đống khoai lang này, và cứ như vậy làm thành nhiều tầng. Cái món củ đỏ này mất khoảng tầm 30 đến 45 phút để có thể chín. Còn riêng khoai lang ấy thì mất khoảng 1 tiếng thì mới có thể nhừ được. Các bạn có thể thấy là công việc nấu nướng thì rất là cầu kỳ. Họ làm rất nhiều lớp, rất là cao. Phủ hết lớp này đến lớp nọ. Bây giờ là họ lại phủ tiếp một lớp khoai lang lên nữa. Và riêng cái nồi này cũng vậy. Cái công đoạn nấu nướng rất là cầu kỳ. Phủ phải đến tầm 6-7 lớp. Và cuối cùng họ còn trải thêm một lớp cỏ đã được sấy khô vào nhúng nước cho ẩm. Như các bạn thấy thì quá trình nấu nướng này không những cầu kỳ, rất mất thời gian, rất nhiều công đoạn. Mà các bạn còn thấy là họ nấu rất nhiều, cái khẩu phần rất nhiều. Tại vì họ nấu không chỉ cho một ngày hôm nay, cho một bữa, mà cho 2 ngày, cho khoảng 4-5 bữa. Ngoài ra thì họ không chỉ nấu cho riêng gia đình mình mà còn cho những hàng xóm nữa, cho những vị khách có thể qua ăn cùng. Nếu mà có khách ai qua họ có thể mời luôn. Các bạn có thể nghĩ là việc nấu mấy củ khoai lang có thể phức tạp đến mức độ này không? Tuy nhiên đây là kỹ thuật nấu nướng của người bản địa ở đây, của người bộ lạc này, có từ bao nhiêu năm nay rồi. Trong lúc ngồi chờ đợi thức ăn chín thì những người phụ nữ để tranh thủ hút thuốc. Các bạn thấy đây là cái loại thuốc lá cổ truyền của họ. Tại vì là phụ nữ ở đây họ không có thuốc lá bình thường đắt ở ngoài để mua, do vậy mà họ phải tự làm. Họ cuộn bên ngoài bằng cái lá này. Thực ra mình không biết lá này là lá gì. Sau đó này mới cuộn cái lá thuốc lá bên trong một chút thôi.
Sau một thời gian chờ đợi thì cuối cùng rau cũng đã chín. Bây giờ là lúc có thể lấy thức ăn ra để ăn. Rau chín sẽ được cho ngay vào đĩa để làm thành từng suất, cho mỗi người một suất. Việc lấy thức ăn ra chỉ là cái bước ngược lại so với cái bước ban đầu. Tuy nhiên như các bạn thấy thì những hòn đá này vẫn còn rất nóng. Kể cả món quả đỏ cũng đã chín và bây giờ có thể được lấy ra để chuẩn bị cho bước chế biến tiếp theo. Và cái rau vừa nấu này họ sẽ ăn cùng một loại sốt. Sốt này có rất nhiều ớt và muối đã được rang lên. Họ chấm cái rau đó, họ chấm cái này, sốt này. Và sau đó họ còn trộn thêm một chút rau vừa nấu cùng cái quả đỏ này nữa. Và đây là món rau nấu bằng đá nung của người thổ dân ở vùng Papua. Bây giờ mình sẽ thử xem. Rau rất là nhừ, chín. Và tất nhiên là họ không cho một cái loại gia vị nào cả nên không có mùi vị gì hết. Đây tức là có các cái sản phẩm vừa nấu xong. Ai thích ăn gì thì có thể vào lấy cái đó để ăn. Cái phần bên trong này giống như một loại vỏ, người ta cũng không bỏ đi mà người ta sẽ ăn trực tiếp luôn. Sau khi được trộn một cái loại sốt này thì là người sẽ ăn trực tiếp. Tuy nhiên họ chỉ ăn để nhai cho nó ra cái sốt, cái nước, xong rồi nuốt. Chứ còn đâu cái vỏ thì cái bã người ta sẽ bỏ đi. Không có mùi vị gì cả, chỉ có một chút mùi mặn của cái sốt, cái muối này thôi. Không có một chút mùi vị gì hết. Tuy nhiên cái màu rất là đẹp, giống quả gấc của mình đúng không ạ? Cái giai đoạn tiếp theo là cái giai đoạn ép cái quả này cho nó ra nước. Và giai đoạn này cần sức mạnh, do vậy mà người đàn ông sẽ đảm nhiệm cái công việc này. Nước này sau khi được vắt ra sẽ được dùng như một loại sốt. Họ sẽ trộn với rau và khoai lang để ăn. Công việc cũng khá là vất vả, khá là gian lao, tại vì là như các bạn thấy đây, một nắm tay cái quả này vắt ra chỉ được một chút nước thôi. Tuy nhiên được lại cái màu rất là đẹp. Và khi nấu xong thì tất cả mọi người quây quần vào với nhau ăn cả cái quả đỏ và ăn cả rau. Chỉ còn khoai lang này chưa xong, vẫn phải đợi. Tiếp đó rau sẽ được trộn lẫn với hỗn hợp sốt đỏ vừa được vắt ra.
Lúc này món ăn này mới được cho gia vị như muối, mì chính. Trước khi mọi người được thưởng thức món ăn này thì nó sẽ được thử xem gia vị đã đầy đủ chưa. Bapak mau ada aja nih pasarin. Itu yang mana? Jalan, ayo. Yang nih, ada yang ini. Dia lu ah. Ada nih, Nói chung là ăn cũng khá ngon, không đến nỗi nào. Tuy nhiên cũng một điều mình cũng muốn trung thực rằng là cách nấu không được vệ sinh lắm, không được sạch sẽ lắm. Nhưng mà khi họ đã nhiệt tình mời như này thì bắt buộc phải thử, không từ chối được. No. Yes. After this. Ini pokoknya. Hari ko ako mo tanay na. Mura na yung son. Cara ramas yang biasa ramas ya. Hawa na kinarike. Biasa ramas ini tiang. Như các bạn thấy thì họ ăn món này rất là nhiệt tình, chứng tỏ món này rất là ngon đối với họ. Và ăn xong món này thì ai cũng đẹp trai xinh gái, không cần phải son phấn gì hết. Và bây giờ đến giờ khoai lang đã chín rồi, bây giờ chúng ta sẽ mở cái bếp này ra để thưởng thức món khoai lang. Khoai này rất là nhũn, chín. Nhà nào ấy mà ta bà là ta ê lại màu anh này. Bà đó mà ta lên nó bà màu. Các bạn thấy thì có rất nhiều loại khoai lang, và khoai lang này củ to, củ nhỏ đều chín nhũn cả. Củ vàng, khoai tím, khoai đỏ, khoai trắng, đủ các loại khoai lang cả. Con một tấm này. Ở bên dưới đây còn nhiều củ to nữa. Nhưng mà củ nào cũng nhũn, thậm chí còn cháy nữa. Rất là hay, chín hết cả rồi. Còn mình thì mình thích ăn món khoai lang với lại cái sốt này hơn. Ở đây người ta ăn rất đơn giản bằng cách là cho cái sốt này vào củ khoai lang, sau đó là ăn thôi. Khoai lang bình thường ăn không cũng đã ngon rồi. Bây giờ thử ăn mấy cái món này, cái sốt này xem như thế nào. Cái sốt này tại vì nó khá mặn, do vậy mà nó trộn lẫn với cái vị ngọt của khoai lang nên tạo ra một hương vị khá là ngon. Hơi nóng một chút. Vị mặn và vị ngọt trộn với nhau, ăn cũng khá là được. Ngoài ra thì là màu của khoai lang và màu của cái sốt này trộn vào với nhau nữa cũng khá là bắt mắt. Khoai lang họ có rất nhiều màu. Mình chọn củ màu vàng này. Củ này ăn không bở, ăn khá là ngọt. Nói chung món này ăn ngon hơn cái món rau vừa nãy rất là nhiều. Mantap. Và ngày tiếp theo của mình với những bộ lạc ở thung lũng Ba Lem đã diễn ra như vậy. Một chuyến thăm để tìm hiểu về kỹ thuật nấu nướng rất là độc đáo của họ. Và những món ăn tưởng chừng như đơn giản nhưng mà cũng rất là độc đáo. Tại vì các món ăn đó các bạn có thể chỉ tìm thấy ở đây thôi, ở Papua thôi, không có đâu khác cả. Và rất hy vọng là các bạn thích các trải nghiệm vừa rồi của mình với những phụ nữ ở bộ tộc này ở Papua.
Và những ngày tiếp theo của mình ở đây hứa hẹn chắc chắn là có rất nhiều những trải nghiệm thú vị khác nữa. Các bạn chờ đón nhé. Rất là ngon.